World Cup 2026, trận đấu Canada với Nam Phi, bàn thắng phút bù giờ của Stephen Equetequio và cột mốc lịch sử của bóng đá Canada, bối cảnh và hiện tượng. Chỉ cần chậm thêm 2 phút, lịch sử World Cup của Canada có thể đã rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Nhưng đúng vào thời điểm mà tất cả đều nghĩ trận đấu sẽ bước vào hiệp phụ, Stephen Equetequio đã tạo nên khoảnh khắc định đoạt số phận. Một cú khống chế đầy bình tĩnh, một cú sút chính xác đến lạnh lùng, và chỉ trong tích tắc cả một nền bóng đá bước sang trang sử mới. Đó không chỉ là bàn thắng mang về chiến thắng 1-0 trước Nam Phi, đó là bàn thắng đưa Canada lần đầu tiên góp mặt ở vòng 16 đội World Cup, một cột mốc mà nhiều thế hệ cầu thủ nước này đã theo đuổi suốt hàng chục năm. Nhưng liệu đây chỉ là khoảnh khắc của cảm xúc, hay phía sau nó là cả một hệ thống chiến thuật được chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng? Trong chương trình hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ nhìn lại bàn thắng ở phút bù giờ, chúng ta sẽ bóc tách toàn bộ trận đấu dưới góc nhìn chiến thuật, từ cách Jesse Marsch tổ chức đội hình, khả năng kiểm soát không gian của Canada cho đến vai trò đặc biệt của Stephen Equetequio trong mọi pha bóng quan trọng. Và có một sự thật rất đáng chú ý, Canada không thắng nhờ may mắn, họ thắng vì là đội tạo ra nhiều giá trị hơn trong suốt 90 phút. World Cup luôn là sân khấu của những khoảnh khắc lịch sử. Có những đội tuyển bước vào giải đấu với vị thế ứng cử viên vô địch, nhưng cũng có những đội chỉ khát khao chứng minh rằng họ xứng đáng được đứng trên sân khấu lớn nhất của bóng đá thế giới. Canada thuộc nhóm thứ hai, và chính điều đó đã tạo nên sức mạnh tinh thần rất đặc biệt cho đội bóng Bắc Mỹ. Đây là trận đấu mang ý nghĩa chưa từng có với cả hai đội. Lần đầu tiên trong lịch sử, Canada và Nam Phi cùng góp mặt ở một trận đấu thuộc vòng loại trực tiếp World Cup. Không còn cơ hội sửa sai, không còn quyền tính toán, chỉ một khoảnh khắc cũng có thể quyết định tất cả. Chính điều đó khiến áp lực bao trùm ngay từ tiếng còi khai cuộc. Được thi đấu trên sân nhà tại Los Angeles, Canada chủ động nhập cuộc với tốc độ rất cao. Các học trò của Jesse Marsch liên tục đẩy đội hình lên phần sân đối phương. Hai biên hoạt động rộng, tuyến tiền vệ di chuyển linh hoạt để tạo thêm phương án nhận bóng. Mục tiêu rất rõ ràng giành quyền kiểm soát trận đấu ngay từ những phút đầu tiên khối đội hình. Tuy nhiên, Nam Phi cũng đã chuẩn bị một kế hoạch hoàn toàn khác. Họ không lao lên pressing toàn sân, họ không cố tranh chấp ở khu vực giữa sân. Thay vào đó, đội bóng châu Phi chấp nhận lùi thấp, thu hẹp cự ly đội hình và kiên nhẫn chờ đợi sai lầm của đối thủ. Một chiến lược mang nhiều tính toán nhưng cũng đầy rủi ro lao block. Ngay từ những phút đầu, Canada cầm bóng vượt trội, nhưng quyền kiểm soát bóng không đồng nghĩa với việc tạo ra cơ hội rõ ràng. Nam Phi tổ chức phòng ngự với mật độ rất dày ở trung lộ. Các khoảng trống liên tục bị thu hẹp. Mỗi pha phối hợp của Canada đều phải thực hiện trong không gian rất hẹp. Điều đó cho thấy điều gì? Phải đến phút 22, Canada mới tạo ra tình huống đáng chú ý đầu tiên. Stephen Equetequio thực hiện một quả đá phạt có điểm rơi rất khó chịu. Derek Conley bật cao đánh đầu, nhưng pha tiếp xúc bóng không đủ tốt khiến bóng đi chệch khung thành trong gang tấc. Dù chưa có bàn thắng, đây lại là tín hiệu quan trọng. Canada bắt đầu tìm thấy điểm yếu trong hệ thống phòng ngự của Nam Phi set piece. Một trong những điểm sáng lớn nhất của đội chủ nhà ngay từ đầu trận chính là Stephen Equetequio. Anh không chỉ giữ vai trò điều phối bóng ở trung tâm, anh còn là người trực tiếp thực hiện hầu hết các tình huống cố định nguy hiểm. Mỗi quả đá phạt, mỗi quả phạt góc đều mang đến cảm giác rằng hàng phòng ngự Nam Phi sắp bị xuyên thủng. Không lâu sau đó, Canada tiếp tục tạo ra sức ép. Một quả phạt góc bên cánh trái đưa bóng vào khu vực 5m5. Mos Bombito bật cao đánh đầu rất hiểm. Bóng tưởng như đã đi vào lưới, nhưng Audrey Modiba xuất hiện đúng lúc để phá bóng ngay trên vạch vôi. Thủ môn Ronald Williams sau đó cũng kịp phản xạ trước cú đá bội của Taron Buchan. Một khoảnh khắc cứu thua xuất thần. Nếu nhìn vào diễn biến trận đấu, nhiều người có thể cho rằng Canada đang thiếu sắc bén. Nhưng các nhà phân tích chiến thuật sẽ nhìn thấy một câu chuyện khác. Đội bóng của Jesse Marsch không hề nóng vội. Họ liên tục thay đổi điểm tấn công. Khi trung lộ bị khóa chặt, họ chuyển sang hai biên. Khi hai biên bị phong tỏa, họ khai thác các tình huống cố định. Mỗi đợt lên bóng đều mang theo một phương án khác nhau, build up. Trong khi đó, Nam Phi gần như chấp nhận nhường thế trận. Họ phòng ngự với số đông, giữ cự ly đội hình rất chặt, chỉ để lại một vài cầu thủ phía trên nhằm chờ cơ hội phản công. Chiến thuật này giúp họ hạn chế được nhiều khoảng trống nguy hiểm, nhưng cũng đồng nghĩa với việc áp lực ngày càng tích tụ trước vòng cấm địa chuyển trạng thái. Một tình huống gây tranh cãi cũng xuất hiện trước khi hiệp 1 khép lại. Vichy Laria ngã trong vòng cấm sau pha va chạm với Khuliso Mudau. Các cầu thủ Canada lập tức yêu cầu một quả phạt đền. Tuy nhiên,
Trọng tài quyết định cho trận đấu tiếp tục. Đó là khoảnh khắc khiến cả khán đài nín lặng. Và cũng là lời nhắc rằng ở World Cup, chỉ một quyết định cũng có thể thay đổi lịch sử. Ngay trước giờ nghỉ, Canada lại bỏ lỡ thêm một cơ hội rất rõ ràng. Nico Sigu tung đường chuyền xé toang hàng phòng ngự Nam Phi để Tani Oluway băng xuống đối mặt. Nhưng Jonen William tiếp tục chứng minh vì sao anh là chốt chặn đáng tin cậy nhất của đội bóng châu Phi. Thủ thành này lao ra rất nhanh, thu hẹp góc sút và dùng thân người cản phá thành công. Ngay sau đó, Mbeken Bokari còn kịp phá bóng ngay trước mũi giày của Jonathan David. Một pha phòng ngự mang tính sống còn. Hiệp 1 khép lại mà không có bàn thắng. Nhưng tỷ số 0-0 không phản ánh đúng cục diện trên sân. Canada là đội kiểm soát thế trận. Canada tạo ra nhiều cơ hội hơn. Canada liên tục buộc Nam Phi phải chống đỡ. Thế nhưng bảng tỷ số vẫn không thay đổi. Liệu điều đó có báo hiệu một ngày thi đấu thiếu may mắn của đội chủ nhà, hay tất cả chỉ là sự chuẩn bị cho khoảnh khắc bùng nổ ở cuối trận? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ bước vào hiệp 2, nơi Jesse Marsch tung ra những điều chỉnh quyết định. Alphonso Davies chính thức xuất hiện, sức ép của Canada được đẩy lên cực đại, và rồi, Stephen Eustaquio đã viết nên một trong những bàn thắng đáng nhớ nhất lịch sử bóng đá Canada tại World Cup. Phần 2, khi áp lực chuyển thành lịch sử. Hiệp 2 bắt đầu với một kịch bản không khác nhiều so với 45 phút đầu tiên. Canada tiếp tục cầm bóng nhiều hơn. Nam Phi vẫn trung thành với khối phòng ngự thấp. Tuy nhiên, nếu quan sát kỹ, chúng ta sẽ nhận ra một sự thay đổi rất đáng chú ý. Canada không còn đẩy nhanh mọi pha lên bóng. Họ bắt đầu chơi kiên nhẫn hơn. Điều gì đang diễn ra? Đó chính là dấu hiệu cho thấy Jesse Marsch đã điều chỉnh cách tiếp cận trận đấu. Ông hiểu rằng Nam Phi đang chờ Canada mất kiên nhẫn. Càng nóng vội, khoảng trống phía sau càng dễ lộ ra. Vì vậy, Canada chủ động giảm nhịp ở khu vực giữa sân. Họ kéo đối phương dịch chuyển nhiều hơn trước khi tung ra đường chuyền quyết định build-up. Đây là điểm khác biệt của những đội bóng trưởng thành. Không phải cứ tấn công liên tục là hiệu quả. Đôi khi, giảm tốc độ lại là cách khiến đối thủ tiêu hao thể lực nhanh hơn. Khi khối phòng ngự phải liên tục dịch chuyển sang trái rồi sang phải, chỉ cần một cầu thủ chậm nửa nhịp, khoảng trống sẽ xuất hiện khối đội hình. Stephen Eustaquio tiếp tục là trung tâm trong mọi đợt triển khai. Anh lùi sâu để nhận bóng từ các trung vệ, sau đó nhanh chóng xoay người đổi hướng tấn công. Có lúc đưa bóng sang cánh trái, có lúc bất ngờ mở sang hành lang phải. Chính khả năng điều phối ấy khiến Nam Phi không thể đoán trước điểm tấn công tiếp theo. Trong khi đó, Jonathan David vẫn miệt mài di chuyển. Tiền đạo của Canada không ghi bàn, nhưng những pha chạy chỗ của anh liên tục kéo các trung vệ Nam Phi rời khỏi vị trí. Chính những chuyển động không bóng ấy tạo ra khoảng trống để tuyến 2 băng lên dứt điểm. Một chi tiết rất dễ bị bỏ qua, phải không? Tuy nhiên, càng trôi về cuối trận, sức ép tâm lý càng gia tăng. Đồng hồ liên tục nhích từng phút, tỷ số vẫn là 0-0. Mỗi pha dứt điểm không thành công đều khiến sự căng thẳng tăng lên. Khán giả trên khán đài bắt đầu cảm nhận rõ áp lực của một trận đấu loại trực tiếp. Ở phía bên kia chiến tuyến, Nam Phi cũng không chỉ biết phòng ngự. Mỗi khi đoạt được bóng, họ cố gắng tổ chức phản công thật nhanh. Nhưng khác với Canada, các tình huống chuyển đổi của Nam Phi thường kết thúc quá sớm. Họ thiếu quân số tham gia tấn công, thiếu phương án phối hợp ở 1/3 cuối sân. Điều đó lý giải vì sao họ chỉ tạo ra rất ít cơ hội nguy hiểm chuyển trạng thái. Một con số sau trận đấu phản ánh rất rõ điều này. Canada tung ra 12 cú sút, Nam Phi chỉ có 6. Canada có 7 lần dứt điểm trúng đích. Nam Phi chỉ một lần đưa bóng đi đúng hướng khung thành. Đây không còn là cảm nhận. Đây là sự khác biệt được thể hiện bằng những dữ liệu rất rõ ràng. Chỉ số bàn thắng kỳ vọng cũng kể một câu chuyện tương tự. Canada đạt SR là 1,32, Nam Phi chỉ đạt 0,13. Khoảng cách gần gấp 10 lần cho thấy đội chủ nhà liên tục tạo ra những cơ hội có chất lượng cao hơn. Nếu trận đấu kết thúc mà không có bàn thắng, đó mới là điều bất thường. Phút 75, Jesse Marsch đưa ra quyết định rất quan trọng. Alphonso Davies được tung vào sân. Đây là lần đầu tiên anh xuất hiện tại World Cup 2026. Ngay lập tức, tốc độ tấn công của Canada được nâng lên một cấp độ mới. Davies không chỉ mang đến tốc độ, anh còn khiến hàng phòng ngự Nam Phi phải thay đổi cách bố trí. Mỗi khi Davies có bóng, ít nhất 2 cầu thủ lập tức áp sát. Điều đó vô tình mở thêm khoảng trống ở khu vực trung lộ cho Eustaquio và Jonathan David khai thác Ovelo. Đó là điều mà nhiều khán giả không để ý. Có những cầu thủ tạo ảnh hưởng ngay cả khi không chạm bóng nhiều. Chỉ cần sự hiện diện của họ cũng đủ khiến đối phương thay đổi cấu trúc phòng ngự.
Davis chính là mẫu cầu thủ như vậy, một giá trị rất đặc biệt, nhưng Nam Phi vẫn kiên cường chống đỡ. Ronald Williams tiếp tục có thêm nhiều pha cứu thua. Anh chỉ huy hàng phòng ngự rất bình tĩnh, liên tục phát động tấn công từ tuyến dưới bằng những đường chuyền chính xác. Không phải ngẫu nhiên mà sau trận đấu, thủ thành này lập kỷ lục với 77 đường chuyền thành công trong một trận đấu World Cup, một con số chưa từng có kể từ năm 1966 Bill Up. Điều đáng nói hơn là kỷ lục ấy đã vượt qua cột mốc 51 đường chuyền thành công từng được Manuel Neuer thiết lập tại World Cup 2022. Điều đó phản ánh triết lý của Nam Phi. Thủ môn không chỉ làm nhiệm vụ cản phá, thủ môn còn là mắt xích đầu tiên trong quá trình triển khai bóng. Một xu hướng ngày càng phổ biến của bóng đá hiện đại. Thời gian chính thức dần khép lại. Canada vẫn không ngừng tấn công. Những quả tạt liên tục được thực hiện. Các cú sút từ ngoài vòng cấm cũng xuất hiện nhiều hơn. Nhưng bàn thắng vẫn lẩn tránh đội chủ nhà. Liệu hiệp phụ có phải là điều không thể tránh khỏi? Rồi phút bù giờ đến. Một tình huống tưởng chừng không quá nguy hiểm. Hàng phòng ngự Nam Phi phá bóng ra ngoài vòng cấm. Nhưng pha xử lý ấy lại không đủ dứt khoát. Quả bóng tìm đến đúng vị trí của Stephen Eustaquio. Khoảnh khắc ấy chỉ kéo dài vài phần 10 giây. Eustaquio không vội vàng. Anh khống chế bóng bằng ngực, quan sát rất nhanh vị trí của thủ môn, rồi tung cú sút chìm bằng chân phải đưa bóng đi sát góc dưới bên trái khung thành. Ronald Williams lần đầu tiên trong trận đấu hoàn toàn bất lực. Bàn thắng. Khán đài như bùng nổ. Các cầu thủ Canada lao về phía người đội trưởng. Ban huấn luyện vỡ òa trong cảm xúc. Sau hơn 90 phút kiên trì, cuối cùng phần thưởng xứng đáng cũng đã đến. Đó không phải là một bàn thắng ngẫu nhiên. Đó là kết quả của sức ép được duy trì suốt cả trận. Đó là thành quả của hàng chục lần tổ chức tấn công. Là kết quả của sự kiên nhẫn, tính kỷ luật và niềm tin không hề lay chuyển. Một khoảnh khắc làm nên lịch sử. Nhưng liệu bàn thắng ấy chỉ là dấu ấn của riêng Stephen Eustaquio, hay đó là sản phẩm hoàn hảo của cả một hệ thống chiến thuật mà Jesse Marsch đã xây dựng? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào lớp phân tích quan trọng nhất của trận đấu. Chúng ta sẽ giải mã vì sao Canada thắng hoàn toàn xứng đáng dưới góc nhìn chiến thuật. Vì sao Eustaquio trở thành linh hồn trong lối chơi. Vì sao Nam Phi phòng ngự rất hay nhưng vẫn thất bại. Và đặc biệt, chúng ta sẽ mô phỏng toàn bộ bàn thắng quyết định bằng tư duy JS Mapping, pressing và chuyển trạng thái, để thấy rằng khoảnh khắc lịch sử ấy thực chất đã được tạo dựng từ rất lâu trước khi cú sút được thực hiện. Nguyên nhân gốc rễ, chiến thắng được xây dựng từ không gian, nhịp độ và trung ương duy chiến thuật. Điều đầu tiên cần khẳng định là Canada không thắng nhờ một khoảnh khắc xuất thần duy nhất. Bàn thắng của Stephen Eustaquio chỉ là điểm kết thúc của cả một quá trình tích lũy áp lực kéo dài hơn 90 phút. Nếu chỉ nhìn vào cú sút ở phút bù giờ, chúng ta sẽ bỏ lỡ điều quan trọng nhất. Chiến thắng này đã được xây dựng từ cách Canada kiểm soát không gian ngay sau tiếng còi khai cuộc. Trong bóng đá hiện đại, quyền kiểm soát không được đo bằng tỷ lệ cầm bóng. Một đội bóng có thể giữ bóng ít hơn nhưng vẫn kiểm soát được trận đấu. Ngược lại, có những đội cầm bóng rất nhiều nhưng hoàn toàn không tạo ra sức ép. Canada trong trận đấu này thuộc nhóm đầu tiên. Họ kiểm soát bằng vị trí, kiểm soát bằng khoảng cách đội hình, và kiểm soát bằng nhịp độ luân chuyển bóng khối đội hình. Nếu mô phỏng toàn bộ trận đấu bằng bản đồ nhiệt, chúng ta sẽ thấy phần lớn thời gian bóng xuất hiện ở 1/3 sân của Nam Phi. Không phải vì Canada chỉ biết tấn công, mà bởi ngay sau mỗi lần mất bóng, họ lập tức tổ chức gây áp lực để giành lại quyền kiểm soát. Điều này khiến Nam Phi rất hiếm khi triển khai được những đợt phản công hoàn chỉnh, pressing. Đây là dấu ấn rất rõ của huấn luyện viên Jesse Marsch. Triết lý bóng đá của ông luôn đặt trọng tâm vào cường độ thi đấu, không cho đối thủ có thời gian suy nghĩ, không cho đối thủ có khoảng trống để xoay người, không cho đối thủ dễ dàng đưa bóng vượt qua tuyến giữa. Đó là nguyên tắc xuyên suốt của hệ thống Gegenpress. Quan sát kỹ hơn, chúng ta sẽ thấy Canada không pressing một cách cảm tính. Họ không lao lên cùng lúc. Mỗi cầu thủ đều có nhiệm vụ rất cụ thể. Tiền đạo khóa hướng chuyền về trung lộ, tiền vệ lập tức áp sát người nhận bóng tiếp theo, hậu vệ biên dâng cao để thu hẹp không gian ở hai hành lang. Toàn bộ hệ thống di chuyển như một khối thống nhất, pressing tiger. Đó chính là lý do Nam Phi rất khó tổ chức bóng từ tuyến dưới. Thủ môn Ronald Williams có tới 77 đường chuyền thành công. Nghe qua, đó là một con số rất ấn tượng. Nhưng nếu phân tích sâu hơn, chúng ta sẽ thấy một nghịch lý. Williams chuyền bóng rất nhiều, nhưng phần lớn là những đường chuyền nhằm duy trì quyền kiểm soát chứ không đưa được đội bóng tiến lên phía trước. Điều đó nói lên điều gì? Canada không cố cướp bóng ngay trước khung thành đối phương.
Họ chấp nhận để William thực hiện những đường chuyền đầu tiên. Nhưng ngay khi bóng được đưa lên tuyến giữa, hệ thống pressing lập tức khép lại. Các hướng chuyền bị khóa, khoảng trống bị thu hẹp. Người cầm bóng buộc phải xử lý trong tư thế quay lưng. Đó là thời điểm Canada đoạt lại quyền kiểm soát, chuyển trạng thái. Đây chính là tư duy mà chúng ta có thể mô tả bằng góc nhìn JS Mapping. Hãy hình dung mặt sân như một bản đồ được chia thành nhiều vùng dữ liệu. Mỗi khu vực đều có giá trị khác nhau. Canada không cố giành bóng ở mọi vị trí. Họ tập trung kiểm soát những vùng có khả năng tạo ra cơ hội nguy hiểm cao nhất. Đó là khu vực trước vòng cấm địa và hai khoảng trống giữa trung vệ với hậu vệ biên. GIS Mapping. Chính vì vậy, sau mỗi lần giành lại bóng, Canada không cần thực hiện quá nhiều đường chuyền. Khoảng cách từ nơi đoạt bóng đến khu vực dứt điểm đã được rút ngắn. Điều này giúp họ duy trì áp lực liên tục lên hàng phòng ngự Nam Phi. Đó cũng là lý do đội chủ nhà tung ra 12 cú sút và có tới 7 lần đưa bóng đi trúng khung thành. Bây giờ hãy nói về Stephen Eustaquio. Rất nhiều người chỉ nhớ đến cú sút quyết định. Nhưng trên thực tế, anh đã là cầu thủ chơi hay nhất trận đấu từ rất lâu trước khi ghi bàn. Mọi đợt lên bóng của Canada gần như đều đi qua đôi chân của anh. Eustaquio không phải mẫu tiền vệ chỉ biết chuyền ngắn. Anh liên tục thay đổi hướng triển khai. Có lúc mở bóng ra biên, có lúc chuyền xuyên tuyến, có lúc chủ động giữ bóng để kéo đối phương dâng lên. Nhờ đó, Canada luôn duy trì được nhịp tấn công rất ổn định, build up. Đặc biệt, các tình huống cố định đã trở thành vũ khí chiến lược. Ngay từ hiệp 1, gần như mọi cơ hội nguy hiểm nhất đều xuất phát từ chân Eustaquio. Đường đá phạt cho Desert Conley, quả phạt góc tạo điều kiện để Mos Bombito đánh đầu. Những pha treo bóng có điểm rơi rất khó chịu. Đó không phải sự ngẫu nhiên. Đó là kết quả của khả năng đọc khoảng trống rất xuất sắc set piece. Theo thống kê sau trận đấu, Eustaquio trở thành cầu thủ thứ hai kể từ năm 1966 tạo ra 5 cơ hội từ các tình huống cố định trong một trận đấu loại trực tiếp World Cup. Người đầu tiên làm được điều đó là Andre Pirlo trong trận bán kết World Cup 2006. Chỉ riêng thống kê ấy cũng đủ cho thấy tầm ảnh hưởng đặc biệt của đội trưởng Canada. Anh không chỉ ghi bàn, anh còn là người kiến tạo toàn bộ nhịp điệu trận đấu. Một chi tiết khác cũng rất đáng chú ý. Canada không phụ thuộc vào một cá nhân. Jonathan David liên tục kéo giãn hàng thủ. Tyrone Buchan tạo chiều rộng ở biên. Alphonso Davies khiến đối phương phải thay đổi cách phòng ngự ngay khi vào sân. Trong khi đó, Eustaquio là cầu nối giữa tất cả những mắt xích ấy. Một cấu trúc rất cân bằng khối đội hình. Ngược lại, Nam Phi đã làm rất tốt trong gần như toàn bộ trận đấu. Khối phòng ngự thấp của họ duy trì sự tập trung. Các trung vệ bọc lót hiệu quả. William có một ngày thi đấu xuất sắc. Nhưng có một nguyên tắc rất nghiệt ngã trong bóng đá. Nếu chỉ phòng ngự, áp lực sẽ ngày càng tích tụ. Đến một thời điểm nào đó, chỉ cần một pha xử lý không dứt khoát, mọi nỗ lực sẽ sụp đổ. Và điều đó đã xảy ra ở phút bù giờ. Pha phá bóng của Im Ukon không đủ mạnh. Quả bóng rơi đúng vào khoảng không ngay trước vòng cấm. Đó chính là khu vực mà Canada đã liên tục tìm cách kiểm soát suốt cả trận. Stephen Eustaquio không cần thêm một nhịp xử lý thừa. Anh khống chế, quan sát, dứt điểm. Tất cả diễn ra trong chưa đầy 2 giây. Một mẫu mực của bóng đá hiện đại. Nếu nhìn dưới góc độ dữ liệu, chiến thắng này hoàn toàn thuyết phục. Canada vượt trội về số cú sút, vượt trội về số lần dứt điểm trúng đích, vượt trội về chỉ số bàn thắng kỳ vọng. Quan trọng hơn cả, họ vượt trội về khả năng duy trì áp lực trong suốt 90 phút. Bàn thắng chỉ là hệ quả tất yếu của quá trình ấy. Nhưng liệu chiến thắng lịch sử này có đủ để giúp Canada trở thành một hiện tượng mới của World Cup 2026? Hay những thử thách phía trước một đối thủ như Hà Lan hoặc Morocco sẽ đặt ra những yêu cầu chiến thuật hoàn toàn khác? Đó sẽ là nội dung của phần cuối cùng. Chúng ta sẽ cùng đánh giá ý nghĩa của chiến thắng này đối với bóng đá Canada, phân tích cơ hội ở vòng tiếp theo, đưa ra một góc nhìn gây tranh luận về tham vọng của Jesse Marsch, đồng thời dự báo liệu đội tuyển Canada có thể tiếp tục viết nên câu chuyện cổ tích tại World Cup 2026 hay không. Phần 4. Ý nghĩa tranh luận. Tiếng còi mãn cuộc vang lên và lịch sử chính thức được viết lại. Canada lần đầu tiên góp mặt ở vòng 16 đội World Cup sau một chiến thắng nghẹt thở trước Nam Phi. Đó không chỉ là chiến thắng của một trận đấu, đó là chiến thắng của cả một quá trình thay đổi tư duy bóng đá kéo dài nhiều năm. Nếu nhìn lại hành trình phát triển của bóng đá Canada, chúng ta sẽ thấy một bức tranh rất khác so với một thập kỷ trước. Đây từng là đội tuyển bị xem là kẻ ngoài cuộc tại các sân chơi lớn, thành tích quốc tế không nổi bật, kinh nghiệm thi đấu World Cup cũng rất hạn chế.
Nhưng chỉ trong vài năm gần đây, mọi thứ đã thay đổi với tốc độ rất nhanh. Sự phát triển của hệ thống đào tạo trẻ, sự xuất hiện của nhiều cầu thủ thi đấu tại châu Âu và sự trưởng thành của một thế hệ tài năng đã tạo nên nền tảng hoàn toàn mới. Jonathan David trở thành một tiền đạo đẳng cấp quốc tế. Alphonso Davies vươn lên hàng ngũ những hậu vệ cánh xuất sắc nhất thế giới. Stephen Eustaquio ngày càng hoàn thiện vai trò của một tiền vệ điều phối hiện đại. Đó không còn là những tài năng riêng lẻ. Đó là bộ khung của một đội tuyển đang định hình bản sắc khối đội hình. Chiến thắng trước Nam Phi vì thế mang giá trị vượt xa tấm vé đi tiếp. Nó chứng minh Canada có thể thắng trong một trận đấu loại trực tiếp đầy áp lực, có thể duy trì sự kiên nhẫn suốt hơn 90 phút, có thể giải quyết trận đấu bằng chất lượng chiến thuật thay vì chỉ dựa vào cảm hứng cá nhân. Đó mới là bước trưởng thành quan trọng nhất. Tuy nhiên, từ đây cũng xuất hiện một câu hỏi rất đáng suy ngẫm. Liệu Canada đã đủ sức trở thành một ứng cử viên thực sự tại World Cup 2026? Đây là chủ đề chắc chắn sẽ tạo nên nhiều ý kiến trái chiều. Có người sẽ khẳng định Canada chỉ thắng một đối thủ bị đánh giá thấp hơn. Có người lại cho rằng hành trình cổ tích của họ sẽ sớm kết thúc khi phải đối đầu với những đội bóng mạnh hơn. Nhưng cũng có không ít chuyên gia tin rằng chính Canada mới là đội tuyển mà các ông lớn không muốn gặp ở thời điểm này. Tôi nghiêng về quan điểm thứ ba. Không phải vì Canada đã sở hữu đội hình mạnh nhất, mà vì họ đang sở hữu một điều còn quan trọng hơn. Đó là một hệ thống thi đấu rất rõ ràng. Mỗi cầu thủ đều hiểu vai trò của mình. Mỗi vị trí đều phục vụ cho mục tiêu chung. Khi hệ thống vận hành đồng bộ, sự tự tin sẽ tăng lên sau từng trận đấu build up. Điều đó đặc biệt quan trọng khi bước vào vòng đấu loại trực tiếp. Ở giai đoạn này, khoảng cách về trình độ giữa các đội thường không quá lớn. Nhiều trận đấu được quyết định bởi một khoảnh khắc, một pha chuyển trạng thái, một tình huống cố định, hoặc chỉ một sai lầm nhỏ trong tổ chức phòng ngự chuyển trạng thái. Canada vừa chứng minh họ đủ kiên nhẫn để chờ đợi khoảnh khắc ấy. Họ không đánh mất cấu trúc khi bị bế tắc, không hoảng loạn khi thời gian trôi dần về cuối trận, không phá vỡ nguyên tắc chiến thuật chỉ vì áp lực tỷ số. Đó là phẩm chất rất hiếm ở những đội tuyển còn non kinh nghiệm tại World Cup. Nhưng thử thách phía trước sẽ lớn hơn rất nhiều. Nếu đối thủ là Hà Lan, Canada sẽ phải đối diện với một đội bóng có khả năng kiểm soát không gian và luân chuyển bóng thuộc nhóm hàng đầu thế giới. Nếu đối thủ là Morocco, họ sẽ gặp một tập thể có tính tổ chức cực cao, phòng ngự rất kỷ luật và chuyển đổi trạng thái cực kỳ sắc bén. Dù là ai, Canada cũng sẽ phải chơi với cường độ cao hơn rất nhiều. Đó là lúc Jesse Marsch sẽ đối mặt với bài toán khó nhất kể từ đầu giải. Liệu ông có tiếp tục duy trì lối chơi pressing cường độ cao, hay sẽ chủ động lùi thấp để tận dụng tốc độ của Alphonso Davies và Jonathan David trong các pha phản công? Đây sẽ là quyết định mang tính chiến lược pressing. Và chúng ta cũng không thể quên Stephen Eustaquio. Bàn thắng ở phút bù giờ chắc chắn sẽ được nhắc đến rất nhiều. Nhưng nếu chỉ nói về cú sút ấy, chúng ta sẽ vô tình đánh giá thấp toàn bộ màn trình diễn của anh. Trong suốt trận đấu, Eustaquio là trung tâm của gần như mọi pha bóng tích cực. Anh điều tiết nhịp độ, tổ chức các tình huống cố định, kết nối các tuyến, và cuối cùng chính anh là người kết thúc trận đấu. Đó là hình mẫu của một tiền vệ trung tâm toàn diện trong bóng đá hiện đại. Nhìn rộng hơn, chiến thắng này còn mang ý nghĩa rất lớn đối với bóng đá khu vực CONCACAF. Trong nhiều năm, khi nhắc đến khu vực này, phần lớn sự chú ý đều dành cho Mexico và Hoa Kỳ. Nhưng World Cup 2026 đang cho thấy cục diện đã thay đổi. Canada không còn là đội tuyển đi học hỏi kinh nghiệm. Họ đang từng bước trở thành một đối thủ thực sự ở sân chơi lớn nhất hành tinh. Đó là sự thay đổi đáng ghi nhận. Và có lẽ, điều đáng quý nhất của Canada không nằm ở chiến thắng. Điều đáng quý nằm ở cách họ tạo ra chiến thắng. Họ kiên trì với triết lý của mình, tin tưởng vào hệ thống, không đánh mất sự bình tĩnh, không từ bỏ khi đồng hồ đã bước sang những phút cuối cùng. Chính niềm tin ấy đã tạo nên khoảnh khắc lịch sử ở Los Angeles. Thưa quý vị, World Cup luôn sản sinh những câu chuyện khiến người hâm mộ nhớ mãi. Có những bàn thắng đẹp hơn, có những chiến thắng đậm hơn, nhưng không phải chiến thắng nào cũng mở ra một chương mới cho cả nền bóng đá. Canada đã làm được điều đó, và giờ đây, họ có quyền mơ về những điều lớn lao hơn. Liệu hành trình của Canada sẽ dừng lại ở vòng 16 đội? Hay Stephen Eustaquio cùng các đồng đội sẽ tiếp tục viết nên một trong những câu chuyện kỳ diệu nhất của World Cup 2026? Câu trả lời sẽ chỉ có trên sân cỏ. Nếu quý vị yêu thích những phân tích chiến thuật chuyên sâu, những góc nhìn dựa trên dữ liệu, cấu trúc đội hình và tư duy JS Mapping,
Xin trân trọng kính mời quý vị đăng ký kênh Daikhan JS để đồng hành cùng chúng tôi trong các chương trình tiếp theo. Và trước khi khép lại video hôm nay, tôi xin gửi đến quý vị một câu hỏi. Theo quý vị, chiến thắng của Canada trước Nam Phi là bước ngoặt mở ra một thế lực mới của bóng đá Bắc Mỹ? Hay đây chỉ là một khoảnh khắc thăng hoa nhất thời trước những thử thách thực sự ở phía trước? Xin mời quý vị chia sẻ quan điểm của mình dưới phần bình luận. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.